Rủ Diệu Nhi xong ca cho bằng được, đến lúc đàn em cất giọng, Việt Hương hối hận ngay, khủng khiếp thật. Nằng nặc đòi xong ca với Diệu Nhi, đến lúc đàn em cất giọng, Việt Hương có phản ứng quá bất ngờ. Việt Hương lầy lội đòi xong ca với Diệu Nhi. Cách để ít lâu, trong một lần gặp gỡ Diệu Nhi, Việt Hương rủ đàn em quay livestream giao lưu với khán giả. Trong lúc đang trò chuyện, nữ danh hài nảy ý định hát tặng fan hâm mộ. Việt Hương nhí nhảnh mời Diệu Nhi cùng tham gia. Nữ danh hài lầy lội tố đàn em là người tự tin về nhan sắc và khen cô nàng sở hữu chiếc chán rộng y hệt mình. Sau khi thảo luận chọn bài hát, hai người đẹp quyết định sẽ trình bày ca khúc Chim Trắng Mồ Côi thay vì Dường Như Ta Đã và Sau Tất Cả. Là người cất giọng đầu tiên, Việt Hương được khen có chất giọng mượt mà, hát đúng cảm xúc, nhưng khi Diệu Nhi lên tiếng, khán giả được fan chân hững. Người đẹp sinh năm 1991 hát lệch tông và bị những nốt cao làm khó. Tuy nhiên, với sự hài hước, cô nàng vẫn gây ấn tượng và khiến nhiều người không nhịn được cười. Ngay cả Việt Hương cũng phải nhăn mặt kêu khủng khiếp thật với màn song ca của cả hai. Cô còn nói vui, có lẽ hai chị em sẽ cực đắc xô tại các quán nhậu. Là những người chị em thân thiết trong nghề, lại vốn có tính cách lầy lội hài hước, Việt Hương và Diệu Nhi luôn khiến khán giả cười bò với những màn tung hứng trêu chọc nhau. Trong một lần đi quay quảng cáo khô gà, Diệu Nhi mời Việt Hương và Ngô Kiến Huy ăn thử no nê. Tuy nhiên, đến khi cô nàng đề cập đến vấn đề mua ủng hộ thì đồng nghiệp đánh chống lảng. Ngô Kiến Huy chuồn thẳng, còn Việt Hương cũng nhanh chóng biến mất. Tham gia một game show dành cho các cặp đôi cùng anh Tú, Diệu Nhi được MC Việt Hương mời hát. Khi cô nàng trình bày ca khúc Thu Cuối, cả khán phòng đều tỏ ra hốt hoảng. Một lần nữa, Diệu Nhi lại bị Việt Hương dìm hàng, khủng khiếp thật, chưa thấy ca sĩ nào hát 27 chữ mà đến 48 tông. Thậm chí nữ danh hài còn thẳng thắn nhận xét đàn em hát mà thiên lôi nghĩ đánh luôn á. Diệu Nhi và Việt Hương từng gây bất ngờ với bộ ảnh theo phong cách quyến rũ, khác hẳn với sự lầy lội thường thấy.